Hello, xin chào các bạn khán giả yêu quý của kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch ở những tập sắp tới đây, sau khi Vương Lâm đi vào lôi tiên giới, nơi này cũng sẽ xuất hiện một lão già bí ẩn đầu tóc bạc phơ, đó chính là Viêm Lôi Tử. Vậy thì Viêm Lôi Tử rốt cuộc có lai lịch như thế nào? Vì sao lão lại nói Vương Lâm là người có duyên và Vương Lâm đã nhận được những lợi ích gì dưới sự giúp đỡ của hắn? Đồng thời, lý do gì khiến hắn nhất định phải tấn công Liên minh tinh vực và kết cục cuối cùng của nhân vật này ra sao? Vậy thì ở video này, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu kỹ hơn về Viêm Lôi Tử và những bí ẩn về vị lão già này các bạn nhé. Đầu tiên phải biết rằng, Viêm Lôi Tử chính là địa chủ lôi tiên điện của La Thiên tinh vực, lão sở hữu tu vi thuộc cảnh giới toái niết đại viên mãn của bước thứ 2. Tuy nhiên, nơi chôn rau cắt rốn của lão vốn không phải La Thiên mà là Tu Chân Liên Minh thuộc Liên minh tinh vực. Thuở ban đầu, hắn từng có mối quan hệ chí cốt với thủ lĩnh liên minh là Trọng Huyền Tử. Hai người bọn họ cùng với đạo lữ của Viêm Lôi Tử thường xuyên tụ họp để luận đạo tu hành. Thế nhưng chớ trêu thay, Trọng Huyền Tử lại nảy sinh tà tâm, thèm khát nhan sắc của đạo lữ bạn thân nên đã dùng thủ đoạn chiếm đoạt nàng. Không lâu sau đó, đạo lữ của Viêm Lôi Tử lại đột ngột bỏ mạng vô cớ, khiến hai người triệt để trở mặt thành thù. Để nhổ cỏ tận gốc, Trọng Huyền Tử đã huy động toàn bộ lực lượng của Tu Chân Liên Minh hòng vây diệt Viêm Lôi Tử. Trong lần giao chiến đó, Viêm Lôi Tử đã bị trọng thương, nhưng nhờ có sự tương trợ kịp thời của lão Chu Tước, Viêm Lôi Tử mới giữ được mạng sống và chạy thoát đến La Thiên tinh vực. Tại nơi đất khách quê người, hắn chấp nhận ẩn nhận suốt vạn năm, gặm nhấm mối thù đoạt vợ năm xưa, chỉ chờ ngày tích lũy đủ thực lực để đánh trở lại Tu Chân Liên Minh báo thù rửa hận. Sau khi đặt chân đến La Thiên tinh vực, nhờ nền tảng lôi đạo cực kỳ vững chắc, Viêm Lôi Tử đã lọt vào mắt xanh của một đại năng bước thứ 3 là Lỗ Phu Tử. Dưới sự che chở và nâng đỡ của vị đại năng này, hắn thuận lợi ngồi vào chiếc ghế địa chủ lôi tiên điện, tu vi cũng đột phá viên mãn, nắm trong tay quyền trưởng quản trật tự lôi đỉnh của La Thiên và có khả năng bẩm sinh khắc chế mọi lôi thú trong thiên hạ. Trong lần đầu tiên gặp gỡ Vương Lâm, Viêm Lôi Tử đã lập tức nhìn thấu con ngân giác lôi thú trên người vị tu sĩ trẻ này. Về sau, với dã tâm báo thù, lão đã luyện hóa một nửa lôi chi tiên giới thành một món pháp bảo nhằm phá vỡ rào chắn, khai thông hai đại tinh vực La Thiên và Liên minh, từ đó mới có thể dẫn quân tới Liên minh tinh vực, khai chiến. Tuy nhiên, để kéo được món pháp bảo này, lão đã phải ngỏ ý mượn con ngân giác lôi thú của Vương Lâm. Để khi hoàn trả lôi thú, hắn đã hào phóng tặng cho Vương Lâm một quả cổng sấm bản nguyên hệ lôi, giúp củng cố mạnh mẽ nền tảng bản nguyên lôi đỉnh của nam chính. Thế nhưng, điều thực sự khiến Viêm Lôi Tử đặc biệt chú ý và hứng thú với Vương Lâm không phải là con lôi thú kia, mà là trước đó, việc Vương Lâm không cần thông qua lôi đỉnh vẫn có thể tự mình bước vào lôi chi tiên giới. Việc này đối với hắn cũng bất ngờ, kể từ lúc đó, Viêm Lôi Tử đã nảy sinh ý định bồi dưỡng chàng trai này và đó cũng là lý do vì sao hắn gọi Vương Lâm là người có duyên. Tiếp theo, khi Vương Lâm tiến vào lôi chi tiên giới rồi bất tỉnh, Viêm Lôi Tử đã dẫn cậu đến một nơi xa xôi, sau đó tự tay bày ra một mê cung cấm chế 7 ngày dưới lòng đất để giam lỏng chàng xem như một bài thử thách sơ bộ. Với bản lĩnh của mình, Vương Lâm đã dùng bạo lực phá vỡ cả mạch núi để phá vỡ cục diện, khiến Viêm Lôi Tử không khỏi sinh lòng tán thưởng sâu sắc. Sau này, khi Vương Lâm bị huyết tổ giáo giết truy sát, Viêm Lôi Tử còn thừa cơ đoạt lấy một nửa huyết thân của huyết tổ, vừa để làm lợi cho mình, vừa xem như một hành động gián tiếp giải vây cho Vương Lâm. Trong trận phong tiên diễn ra sau đó, Vương Lâm tiếp tục tỏa sáng rực rỡ. Bằng tính cách quyết đoán, sát phạt quả tuyệt cùng thực lực mạnh mẽ, chàng một lần nữa chinh phục Viêm Lôi Tử và được hắn đích thân sắc phong làm chính phẩm lôi tiên. Thời cơ chín muồi, sau khi luyện hóa thành công nửa tòa lôi chi tiên giới và chính thức thông đường sang Liên minh tinh vực, Viêm Lôi Tử lập tức thống lĩnh đại quân phát động cuộc chiến phục hận hướng về Tu Chân Liên minh. Đáng tiếc, kết cục của trận chiến này lại không hề như hắn mong đợi. Dù đã dốc toàn lực đánh trọng thương 4 vị cực hiền thiên của đối phương, Viêm Lôi Tử lại đen đủi đụng độ Thác Sâm vừa thoát khỏi phong ấn. Hắn bị Thác Sâm đánh cho trọng thương cận kề cái bỏ mạng, đến mức còn chưa kịp nhìn thấy mặt kẻ thù truyền kiếp Trùng Huyền Tử thì đã được Lỗ Phu Tử cứu về, đành ngậm ngùi lui bước để tính kế khác. Khi cuộc đại chiến trong ngoài giới chính thức bùng nổ, Viêm Lôi Tử chấp nhận hiểm nguy, đơn độc lẻn vào Liên minh tinh vực để thám thính tình hình. Tại đây, hắn bị hai tu sĩ toái niết của giới ngoại vây công, lâm vào tuyệt cảnh. Ngay khi hắn chấp nhận đốt cháy nguyên thần để tự bạo kéo theo kẻ thù, thì Vương Lâm tình cờ đi ngang qua. Lúc này, Vương Lâm đã là một bậc phong tôn danh tiếng lẫy lừng trong giới. Chỉ trong một chớp mắt, hắn đã dễ dàng lấy mạng hai tu sĩ giới ngoại, cứu Viêm Lôi Tử thoát khỏi bàn tay tử thần. Thấy người quen năm xưa nay đã mang vị thế hoàn toàn khác, Viêm Lôi Tử vừa cảm kích vừa cung kính và có cảm giác sợ hãi. Hiểu được tâm kết sâu nặng và mối thù vạn năm chưa trả của hắn, Vương Lâm đã chủ động hứa sẽ giúp hắn tìm ra Trọng Huyền Tử. Không chỉ vậy, Vương Lâm còn ra tay củng cố lại tu vi toái niết đại viên mãn cho Viêm Lôi Tử, đồng thời ban tặng chí bảo Hương Hỏa Long, thắp lên hy vọng đột phá bước thứ 3 cho lão. Nhìn tên tiểu tử năm xưa trong mắt mình chỉ như một con kiến nhỏ bé, nay đã trở thành một tồn tại vĩ đại mà chính mình cũng phải ngước nhìn, Viêm Lôi Tử không khỏi tán thưởng. Bởi vậy mà dưới sự giúp đỡ của Vương Lâm, Viêm Lôi Tử nhanh chóng đối mặt được với Trọng Huyền Tử. Hai kẻ đại thù vạn năm cuối cùng cũng có một cuộc gặp gỡ sòng phẳng. Tuy nhiên, Trọng Huyền Tử lúc này lại phạm vào tội phản bội trong giới. Sư tôn của gã là Long Bản Tử, vốn dĩ muốn tự tay dọn dẹp môn hộ, nhưng đến cuối cùng vì tình nghĩa thầy trò sâu nặng lại không nỡ ra tay.
Long Bản Tử đã chọn cách tự đoạn sinh cơ của chính mình để đổi lấy thực lực không huyền sơ kỳ lâm thời, đi lấy mạng tu sĩ giới ngoại nhằm lập công chuộc tội, dùng mạng mình để đổi lấy một con đường sống cho Trọng Huyền Tử. Mang trên mình thân phận rửa tội lập công, Trọng Huyền Tử cũng phải dấn thân vào chiến trường khốc liệt. Trước khi rời đi, gã nhìn Viêm Lôi Tử và để lại một câu nói, tuyên bố rằng việc của vợ hắn năm xưa thực chất còn có ẩn tình khác, nhưng lại tuyệt nhiên không giải thích gì thêm, khiến Viêm Lôi Tử vô cùng tò mò. Dẫu vậy, điều đó giờ đây đã chẳng còn quan trọng nữa. Đứng trước vòng xoáy khốc liệt của cuộc đại chiến trong ngoài giới, dù là Viêm Lôi Tử hay Trọng Huyền Tử thì cũng đều là những cánh bèo trôi nổi khó lòng tự quyết. Bất kể ai bỏ mạng thì ân oán năm xưa cũng sẽ tiêu tán như khói mây. Sau khi đại chiến kết thúc, Viêm Lôi Tử may mắn là người sống sót. Tuy nhiên, lão lại từ chối lời mời đi theo Vương Lâm chuyển thế sang Tinh Cương Đại Lục mà quyết định chọn ở lại Động Phủ Giới, an phận sống nốt phần đời còn lại cho đến lúc quy tiên. Về phần kẻ thù của lão, Trọng Huyền Tử, gã cũng đã chôn thây trong trận đại chiến kinh hoàng năm ấy. Mối hận vạn năm kéo dài cuối cùng cũng khép lại một cách lặng lẽ. Cứ thế, câu chuyện về Viêm Lôi Tử cũng kết thúc sau hành trình dài xuất hiện trong tinh nghịch. Nói về vị lão nhân này, mình có cảm giác lão cũng như Tôn Thái vậy, việc kết thúc của lão lại vô tình để lại cho mình một cảm xúc lạ. Còn các bạn thì sao? Với nhân vật này, qua bài review 5 phút vừa rồi, các bạn thấy ấn tượng gì về lão? Comment ý kiến dưới phần bình luận của kênh YouTube review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!